Ủa hai cha con? Sao bữa nay bữa nay không có đi làm à? À hai cha con vừa đi làm thì mưa quá nên hai cha con đang tập bài mới đấy. Nay bán được nhiều kèo không, được bao nhiêu cây tối giờ rồi? Bữa nay mưa ế lắm chú ạ. Ủa mà đang tập cái bài gì đấy? Hai cha con đang tập bài Biển Tình. Bây giờ hát cho tôi nghe được không? Nghe trước duyệt cái thử nha. Hai cha con hát cho chú Nam nghe nhé. Rồi cảm ơn con nha. Trăng sáng với tình yêu chúng ta, vượt ngàn hải lý cũng không xa. Biển rộng đất trời chỉ có ta, thì dòng ngân hà mình cũng qua. Biển không biên giới như tình anh với em, hơn cả những vì sao đêm. Trăng nhô lên cao, trăng gác trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình mới. Đến đây với em mà ngỡ trong giấc mơ, mắt em âu sầu là cả một trời thơ. Không gian im nghe nhịp đôi tim hẹn ước, mong sao tương lai đường trắng ta cùng bước. Siết tay dắt nhau mình lánh xa thế nhân, lánh xa ưu phiền đắng cay trần gian. Đời anh sẽ đẹp vì có em, ngày dài sẽ làm mình nhớ thêm. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng. Cát trắng sóng hòa nhịp ái ân,
không còn những chiều bâng khuâng. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng. Ok, đã nghe xong và chị biết nói là quá tuyệt vời. Chúc hai cho con thành công trong cuộc sống nha, và sẽ bán được nhiều kẹo trong những ngày tới. Chắc anh cảm ơn chú Nam nhé. Rồi, bye bye, lo về sớm nghỉ nha, bye bye. Bye nha.